Hi, xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay lại với kênh YouTube của Ân. Hôm nay Ân sẽ chia sẻ một vài câu chuyện thực tế về cách mà rất nhiều người Việt của mình đã có một số tài sản sau 10-15 năm khi mà sinh sống trên đất Mỹ này. Và họ có thể chọn nghỉ hưu bất cứ lúc nào nếu muốn khi chỉ mới khoảng 40-50 tuổi. Và sau đó Ân sẽ chia sẻ kế hoạch của Ân trong tương lai để mà có thể đạt được mục tiêu sở hữu tài sản triệu đô trong vòng 5 đến 10 năm tới. Và Ân tin chắc rằng nếu mà các bạn cũng đặt ra mục tiêu và cố gắng để thực hiện nó thì nó sẽ nằm trong tầm tay. Ân thấy nhiều người Việt Nam của mình nó rất là hay và giỏi. Họ chăm chỉ làm việc, kiếm tiền và tích góp tiền, rồi sau đó thay vì để tiền trong ngân hàng á thì họ sẽ dùng tiền đó để mà mua đất hoặc là mua những căn nhà để cho thuê. Sau đây Ân sẽ kể những cái câu chuyện có thật mà Ân đã biết và nghe từ những người thân, bạn bè, người quen, những người quen của người quen. Câu chuyện đầu tiên là từ chính những người bạn xung quanh của Ân. Vì quá mệt mỏi với việc thuê nhà, thuê phòng, vừa không có không gian riêng tư, không được thay đổi hoặc là trang trí căn nhà theo sở thích của mình. Còn tiền thuê nhà thì tăng lên mỗi năm và có thể bị bắt dọn đi gấp nếu như mà cái người chủ muốn bán căn nhà đó đi. Vì thế mà bạn của Ân đã quyết định mua nhà, và sau 4-5 năm với cái thời điểm hiện tại á, thì những cái căn nhà đó bây giờ đã có giá trị hơn cả 100.000 so với cái thời điểm mà bạn của Ân mua. Câu chuyện tiếp theo á, là bạn của mẹ Ân. Hai vợ chồng cô này đã bắt đầu mua nhà ở và nhà cho thuê cách đây 10-15 năm. Thì hai người này hoàn toàn bắt đầu từ hai bàn tay trắng. Hai vợ chồng tự làm ăn rồi tích góp tiền và mua nhà. Cô nói là cứ cách 1-2 năm là cô và chú để dành tiền, là cứ mua một căn nhà vừa túi tiền rồi sau đó cho người khác thuê lại. Họ sẽ là người giúp mình trả tiền mortgage hàng tháng. Quay đi quay lại 5-10 năm sau á, thì những cái căn nhà mà cô chú đang sở hữu hiện tại á, đều có giá trị gần như gấp đôi. Và thế là cô chú có thể refinance để mà mượn lại một cái số tiền lớn và tiếp tục mua nhà để đầu tư, hoặc là đầu tư vào các mảng kinh doanh khác, hoặc là có thể bán bớt 1-2 căn rồi lấy cái tiền đó để tái đầu tư tiếp. Hoặc cô chú cứ tiếp tục giữ cho đến khi trả hết nợ của ngân hàng, thì lúc đó toàn bộ cái số tiền cho thuê hàng tháng sẽ là tiền của cô chú. Và các bạn nên nhớ là lúc này tiền cho thuê cũng tăng lên theo thời gian. Và tương tự những câu chuyện của những người quen khác mà Ân được nghe, giống như là dì của một chị bạn hoặc là bạn của cô Ân, thì cách đây 15-20 năm á, thì họ mua những cái căn nhà ở Cali á, chỉ khoảng 200-300 ngàn thôi, nhưng mà bây giờ á, là nó đã toàn lên là khoảng 1 triệu đô. Và những cái câu chuyện khác từ những cái người mà đầu tư bất động sản thì chắc các bạn cũng đã nghe qua nhiều. Sau đây, Ân sẽ chia sẻ cái mục tiêu sở hữu 3 căn nhà trong vòng 5 năm tới và kế hoạch cụ thể là Ân sẽ làm như thế nào. Và Ân tin chắc rằng nếu Ân làm được thì các bạn cũng sẽ làm được. Thì bước đầu tiên á, là mình nên mua một cái căn nhà cho chính mình. Các bạn có thể bắt đầu từ những cái căn nhà nhỏ như là condo hoặc là townhouse. Khi mà mua thì các bạn nên lựa chọn những căn nhà có basement, có lối đi riêng, hoặc là và có phòng tắm để mà mình tiện cho thuê lại. Nếu cần thì các bạn có thể cho thuê luôn những cái căn phòng còn lại để mà có thể phụ mình giảm bớt cái chi phí tiền nhà. Tiếp theo là sau 1-2 năm các bạn cứ tiếp tục để dành tiền và mua căn nhà tiếp theo. Thì cái căn thứ hai này sẽ có 2 cách. Cách thứ nhất là bạn có thể mua căn nhà lớn hơn, rộng hơn và bạn chuyển vào đó ở. Vì như vậy thì khi mà mua cái căn nhà này bạn không cần phải down 20% và bạn sẽ được hưởng cái lãi suất thấp hơn so với việc mua nhà đầu tư. Sau đó bạn có thể cho thuê toàn bộ cái căn nhà thứ nhất. Còn cái cách thứ hai là bạn vẫn tiếp tục ở căn nhà đầu tiên và mua căn nhà thứ hai theo dạng đầu tư cho thuê. Việc này yêu cầu bạn phải có ít nhất 20% tiền down payment và tiền lãi suất nó sẽ cao hơn nếu mà các bạn
Nên thành ra là các bạn phải tính toán thật kỹ giữa tiền cho thuê hàng tháng và tiền mortgage phải trả hàng tháng. Vì Ân đã mua cái căn nhà single house và không có dự định dọn đi trong vòng 5 năm tới, nên ở cái bước thứ hai này á thì Ân sẽ mua một căn condo hoặc là townhouse để cho thuê. Và 2-3 năm sau, khi mà bạn đỡ dành được thêm tiền thì bạn lại tiếp tục mua một cái căn nhà nữa. Vậy thì có phải trong 5 năm thì bạn đã sở hữu 3 căn nhà rồi không? Tất nhiên nghe thì thấy dễ và đơn giản, nhưng quan trọng là có nhiều bạn không nghĩ tới và cũng không dám hành động vì sợ rủi ro. Thật ra thì việc đầu tư nào cũng sẽ có rủi ro, và Ân cũng không phải chuyên gia tài chính có thể đưa ra cái lời khuyên cho các bạn. Vì thế các bạn nên tìm hiểu thật kỹ trước khi mà mình mua nhà hoặc là đầu tư. Mục đích Ân làm ra video này là để cổ vũ các bạn cũng như cổ vũ cho chính bản thân Ân trong quá trình tích lũy tài sản và hướng tới tự do tài chính. Ân hy vọng video này có thể đem lại hữu ích cho các bạn, và nếu các bạn thích video thì hãy giúp Ân like và chia sẻ đến nhiều người hơn, cũng như đừng quên đăng ký kênh YouTube của Ân để nhận được thông báo cho video mới nhất. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video lần này và hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.